Anh em quay lại với KCC Shop. Hôm nay tôi sẽ review cho anh em một bộ PC ngon bổ rẻ trong tầm giá chục triệu, chiến ngon các tựa game. Đầu tiên là bên MSI B460MA Pro, tiếp theo là chip Core i3 10100F thế hệ 10, không thể thiếu đó là RAM 8GB SSD 256GB và tản nhiệt cho bộ máy. Tiếp đến là các màn hình GTX 1654GB siêu mạnh và bộ nguồn tới 600W. Sau đây tôi và anh em sẽ cùng lắp bộ PC này nhé. Tiên chúng ta sẽ xé siêu chip ra để lấy chip. Nhẹ nhàng từ từ bình tĩnh lắp chip vào bên. Theo là RAM 8GB DDR4 bit 3000 siêu băng thông cho anh em chiến game. Em RAM này được bảo hành 5 năm anh em nhé. CPU VSP 400 giúp làm mát cho chip khi chiến game. Em này đèn nét vô cùng đẹp mà giá tại KCC Shop chỉ có 349k thôi. Rồi giờ chúng ta sẽ lắp nó vào vỏ cây. Vỏ thì anh em có thể tùy chọn mẫu hợp sở thích như mình thích em này vì khá đơn giản và sang trọng. Bộ nguồn 600W vào để cấp điện cho cả hệ thống. Anh em đừng bao giờ tiếc tiền mua nguồn vì nguồn là trái tim của cả bộ máy đó nhé. Rồi giờ gắn ổ và các màn hình vào thôi là có thể chiến game rồi. This way. Give it a try and heal your friends. Just hit the tactical button on your phone.